Hello, xin chào các bạn đến với kênh Global Build Shop của mình. Mình tên là Tài, founder của Global Build Shop. Đối với cái video ngày nay thì bên mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái khóa học về series Angular giữa 2025 và đầu 2026. Khi mà đến với cái khóa học này thì bài đầu tiên mình sẽ giới thiệu về cái Angular và cần chuẩn bị những gì để cài đặt cái môi trường để chạy được Angular. Thì tiếp theo mình sẽ tung ra cái series về cái TypeScript external cho Angular và cái component, hoặc là một cái bài tập để mà các bạn giúp xây dựng giữa sau một cái khóa học, cuối khóa học nào đấy. Và tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu về directive và paper trong Angular. Nếu như các bạn thấy video này hay và hữu ích thì các bạn đừng ngần ngại cho mình một like, một subscribe để mình có động lực ra tiếp một series video Angular hoàn chỉnh nhé. Thì đến với cái video này thì các bạn sẽ được học về cái Angular là gì, lịch sử và cái ưu điểm của Angular, tại sao người ta lại sử dụng cái Angular, và nó cũng sẽ so sánh về cái React.js và Vue.js, và chúng ta sẽ cùng hiểu về cái SPA trong Angular là gì và cách cài đặt Node.js Angular CLI. Và tiếp theo thì các bạn có thể hiểu được cái cấu trúc và cái thư mục trong cái dự án Angular của chúng ta sau khi cài đặt thành công. Sau đấy thì chúng ta sẽ chạy và debug cái ứng dụng cơ bản đầu tiên. Ok, vậy thì để mà chạy được Angular thì chúng ta sẽ cần một cái môi trường như là một cái Visual Studio Code. Các bạn sẽ cần Visual Studio Code để các bạn viết code của nó. Download ở đây. Các bạn vào trang chủ của nó và download ở đây. Để mà nó load xong cái trang này nhé. Rồi là rồi. Đây, sau khi đấy thì các bạn ấn vào nút download for Windows thì các bạn sẽ thấy một cái file và các bạn cứ ấn next next cho mình. Ở đây thì mình đã cài rồi, mình có công cụ đấy rồi. Và cái thứ hai là cái Laragon, các bạn ấn vào download ở đây, nó sẽ có file, các bạn cứ ấn next next và sau đó bật lên thì mình cũng có Laragon rồi. Thì đấy là môi trường. Và hoặc cái thứ hai, tại sao lại sử dụng cái Laragon này, tại vì nó rất là hữu ích, nó có thể sử dụng phiên bản nhiều node và Node.js. Còn các bạn muốn download Node.js ở trang chủ thì các bạn có thể vào đây, nhưng mình không khuyến khích khi mà đổi sang các cái version của các cái lập trình viên khác thì mình sẽ phải cài lại cái phiên bản cũ hơn, nên là mình không khuyến khích các bạn dùng cái Node.js này để chạy trực tiếp nhé. Ok, vậy thì đầu tiên thì mình sẽ mở ra tạo một cái đầu tiên thì mình sẽ tạo một cái file. Thì các bạn sẽ hiểu được cái Angular là gì. Angular là gì? Angular nó là một nền tảng, hay còn gọi là platform ấy, platform, và nó cũng là framework mã nguồn mở dựa trên ngôn ngữ TypeScript nhé, dựa trên ngôn ngữ TypeScript. Nó được phát triển bởi Google và cái cộng đồng sử dụng nó. Cái thứ hai là nó được dùng để xây dựng, uh, dùng để xây dựng các cái ứng dụng web phía client, hay còn gọi là client side web application đấy. Nó được dùng trong các cái, đặc biệt là nó là SPA, khái niệm SPA viết tắt của single page application. Nó là ứng dụng đơn trang cho cái phức tạp và hiệu năng cao nhé. Hiệu năng cao. Rồi tiếp theo thì cung cấp cái Angular này, nó sẽ cung cấp một cái cấu trúc, cung cấp một cái cấu trúc rõ ràng nhé.
có các cái công cụ mạnh mẽ này, có các cái công cụ mạnh mẽ và cái hệ sinh thái để hệ sinh thái của nó phong phú, hệ sinh thái của nó phong phú để phát triển cái ứng dụng có tổ chức, để phát triển ứng dụng một cách tổ chức này, ứng dụng một cách có tổ chức và hiệu quả. Lịch sử của nó thì như thế nào? Lịch sử của thằng Angola này là ban đầu nó là AngolaJS, tức là version version của nó là phiên bản 1x, đầu tiên ra mắt vào năm 2010, ra mắt vào 2010. Nó dựa trên JavaScript, dựa trên JS đấy. Nhưng mà nó lại có hạn chế về về hiệu năng, nó hạn chế về hiệu năng và cấu trúc khi mà ứng dụng trở nên lớn, khi ứng dụng phức tạp này, lớn, cần nhiều cái để bảo trì. Sau đấy thì nó ra mắt cái Angular 2, tức là version 2 ấy, version 2x vào năm 2016. Vào 2016 do Google phát hành, và nó là một cái phiên bản được viết lại hoàn toàn từ đầu bằng TypeScript, viết lại hoàn toàn từ TypeScript. Nó dựa trên component đấy, nó dựa trên component, tức là thành phần ấy. Hiệu năng của nó tốt này, cái cấu trúc của nó sẽ rõ ràng hơn. Từ cái phiên bản này trở đi thì nó đơn giản được gọi là Angular, và cái phiên bản mới của nó được phát hành đều đặn đi, tại vì ứng dụng công nghệ mà, mỗi năm thì nó thay đổi, nó thêm một cái update mới, nên chúng ta là một lập trình viên, chúng ta phải update vào học. Tại sao người ta lại sử dụng cái Angular? Tại sao lại dùng Angular? Là tại vì kiến trúc của nó dựa trên component này, tức là nó chia nhỏ ứng dụng thành các cái thành phần độc lập và dễ quản lý và tái sử dụng, và cho việc testing kiểm thử tốt đấy, cho nên nó hay sử dụng. Và cái thứ hai, nó được viết bằng TypeScript, ngôn ngữ kiểu static typing ấy, giúp phát hiện lỗi trong cái quá trình phát triển, cải thiện khả năng bảo trì và hỗ trợ tốt hơn từ các cái công cụ IDE ấy. Thứ ba nữa là nó là framework toàn diện rồi, nó khung máy mở toàn diện ấy, nó cung cấp các cái giải pháp sẵn như là routing này, HTTP này, client này, HTTP client để gọi API ấy, hay là các cái form, các cái biểu mẫu, và các cái text management. Ví dụ như là thằng ng chẳng hạn, và cái thằng i18n cho cái bản dịch, và nó giúp gì? Nó giúp giảm sự phụ thuộc nhé, nó giúp giảm cái sự phụ thuộc của các cái thư viện bên thứ ba, đúng không, bên thứ ba, và nó đảm bảo cái tính nhất quán, nhé. Tiếp theo thì nó sử dụng là Angular CLI, tức là cái tắt của Command Line Interface, giao lệnh, giao diện dòng lệnh này. Nó là một cái tool, hay gọi là công cụ dòng lệnh mạnh mẽ nhá, nó mạnh để mà giúp tự động hóa tạo các cái dự án của component này, service này, module để mà chạy cái ứng dụng khi mà testing. Nó rất là mạnh, thay vì bạn click bằng chuột tạo file trên cái thanh công cụ đấy, có thể chạy bằng các câu lệnh để tạo nó một cách nhanh hơn. Tiếp theo thì hiệu năng của nó là sử dụng kỹ thuật tối ưu như là AOT. Nó là viết tắt của cái
uptime ấy, read uptime, compilation, compilation và lazy loading, ta tải lười, lazy loading tải lười, thứ hay gọi là tải thành phần, và một cái G-shacking nhé, G-shacking, tức là nó sẽ lại bộ code không dùng đến, code không dùng đến để tạo ra một cái ứng dụng web nhanh nhẹ. Để tạo ra ứng dụng web nhanh và nhẹ. Tiếp theo thì nó có khả năng mở rộng bảo trì, khả năng mở rộng và bảo trì, vì nó có cái cấu trúc của nó là rõ ràng này. Và việc sử dụng TypeScript và việc sử dụng TypeScript giúp dễ dàng xây dựng nhá, giúp dễ dàng xây dựng hay là mở rộng và bảo trì cho các ứng dụng lớn phức tạp, và các công ty lớn hay sử dụng cái Angular này để mà phát triển. Còn tiếp theo mình sẽ so sánh với các thư viện và framework khác như là React.js này, Vue.js này. Thì về Angular ở đây thì nó là framework toàn diện rồi, nó có cái cấu trúc rõ ràng. Còn React.js thì nó là một tập trung vào UI nhiều, nó sử dụng thư viện ngoài rất là nhiều. Còn thằng Vue.js này nó là một framework linh hoạt và nó tiên tiến rồi. Ở đây Vue.js cải thiện thêm nhiều tính năng mới, các bạn có thể tìm hiểu thêm. Và là còn cái Angular này nó sẽ sử dụng TypeScript. Angular này sẽ sử dụng TypeScript là chính. Còn React.js này nó sẽ sử dụng là JavaScript của JSX. Còn Vue.js này nó sử dụng JavaScript của cái template JSX. Còn kiến trúc của thằng Angular này nó sẽ sử dụng component base của MVC và MVVM, tức là model view controller, model view model ấy. Còn React.js này nó lại sử dụng component base của view layer, của các tầng ấy. Còn Vue.js này nó là sử dụng component base của MVVM, tức là view model biến thể. Nó khác cái Angular này được có MVC đấy. Độ phức tạp của cái Angular này nó là cao hơn vì nó có nhiều khái niệm mà chúng ta cần học so với hai cái thằng thư viện framework này. Còn cái này thì nó là React này, nó là độ khó của nó là trung bình vì nó kết hợp nhiều thư viện bên ngoài. Còn cái này là thấp hơn, cái này dễ học vì nó dễ tiếp cận này. Tiếp theo thì tính năng của nó có sẵn với cái routing này, HTTP với cả cái form, cái biểu mẫu mà chúng ta cần gọi ra thôi. Còn cái React.js này nó ít, nó cần nhiều cái thư viện ngoài để cho cái routing một cái trạng thái. Còn Vue.js này nó tương đối vì nó có cái routing và text management core, bản chất cốt lõi của nó. Về Angular này nó sử dụng là khi mà bidding cái dữ liệu này nó sử dụng two way và one way, tức là một chiều và hai chiều. Còn React.js này nó sử dụng one way là thường dùng đấy. Vue.js này nó lại sử dụng two way và one way cho nó Angular. Còn cái công cụ của nó dùng là Angular CLI rất mạnh nhé, nó có thể tạo được component service các cái model view đấy bằng cái trọng lệnh rất là dễ dàng. Còn cái này là Vue.js này nó sử dụng Vue CLI của Vue. React.js này nó là sử dụng cái công cụ là Grid React App của rất là CLA và thằng Vue với cả Next.js CLI nữa. Vì cái thằng Angular này nó hỗ trợ bởi Google này, còn Vue.js này là của Evan Yu là CEO của nó. Trước khi có cái React.js này thì nó sẽ cải tiến bằng Vue.js của cộng đồng của nó sử dụng. Còn React.js này là của Facebook hỗ trợ này. Trong trường hợp thường dùng thì Angular này nó sử dụng trong khi các cái ứng dụng lớn này, doanh nghiệp cần có cái cấu trúc để phát triển tái sử dụng thêm. Còn cái Vue.js này thì nó là FPA thôi, tích hợp vào dự án có sẵn thôi, prototype của nó nhanh. Còn cái React.js này nó là một cái UI linh hoạt,
cái giao diện người dùng linh hoạt của FPA, của MPA nữa. Và cái mobile nó là React Native. Cái thứ ba tiếp tục là SPA, là viết tắt của Single Page Application, tức là nó là một cái ứng dụng web đơn trang, đúng không? Nó cái ứng dụng web đơn trang này. Nó chỉ tải một trang HTML duy nhất. Khi mà duy nhất từ server khi mà người dùng lần đầu truy cập đầu tiên ấy. Sau đó thì người dùng tương tác, ví dụ như là click này, gửi form này, gửi form tức gửi biểu mẫu liên hệ ấy. Thì nội dung trên trang sẽ được cập nhật động vào JavaScript. Content trên trang thì content trên trang sẽ cập nhật động bằng CSS JavaScript hoặc và CSS cần thiết. Và cái framework Angular này khi mà khởi chạy và hiển thị giao diện ban đầu thì người dùng điều hướng hoặc tương tác nó sẽ chặn cái hành vi mặc định của trình duyệt, như là tại trang mới. Thường thì khi mà người dùng gửi cái yêu cầu data request, tức là gửi yêu cầu lấy dữ liệu đến cái API server nếu cần, thì nhận dữ liệu của nó thường là JSON của API. Nó sẽ cập nhật một phần của HTML, DOM của Document Object Model với dữ liệu mới hoặc giao diện mới. Nó sẽ cập nhật cái địa chỉ trên cái thanh địa chỉ, tức là đường dẫn ấy. Sử dụng cái lịch sử của API để mô phỏng cái việc chuyển trang. Còn ưu điểm của nó thì ưu điểm của nó là thời gian tải trang ban đầu nhanh. Đúng không? Thời gian tải trang ban đầu của nó nhanh này. Không phải thời gian tải trang ban đầu của nó là chậm nhá. Ban đầu của nó là chậm. Nhưng mà cái trải nghiệm người dùng mượt mà thì ưu điểm đấy là cái nhược điểm. Còn ưu điểm là trải nghiệm người dùng mượt mà, tức là không có cái cảm giác giật lag cho tải trang giống như dùng ứng dụng desktop hoặc mobile ấy. Tốc độ nhanh, tốc độ của nó nhanh, tốc độ nhanh hơn 6 lần tải đầu nhá. 6 lần tải đầu. Nó chỉ tải những cái dữ liệu cần thiết mà không phải toàn bộ các cái HTML, CSS cho một lần chuyển trang. Cái tiếp theo nó là giảm tải cái server. Tại vì là server chủ yếu cung cấp các cái dữ liệu API thay vì phải kết xuất HTML cho mỗi lần mà người dùng yêu cầu request. Nhược điểm của nó thì thời gian tải ban đầu lâu hơn, time tải ban đầu lâu hơn nhá. Vì nó cần tải cái framework và code kiểu ứng dụng ban đầu nó, nhưng mà chúng ta có thể khắc phục bằng cái lazy loading hoặc là SSL, tức là server side rendering ấy. Shell thì nó phức tạp hơn trước đây rồi. Vì các cái công cụ tìm kiếm ban đầu thì nó khó đọc được cái nội dung của JavaScript, nhưng mà hiện nay thì nó tốt hơn nhiều rồi. Tại vì nó có các cái giải pháp như là SSL hoặc là pre-rendering, và nó yêu cầu JS. Khi mà người dùng tắt JS thì ứng dụng của nó sẽ không hoạt động được. Tiếp sau chúng ta sẽ cần cài đặt Node.js. Thì lúc nãy mình có nói là các bạn sẽ lên trang chủ của nó để download Node.js ở đây và tải nó về cài đặt như bình thường thôi. Thì nó cần cái Node.js, xong thì ở đây mình sẽ bật lên ở Laragon. Lúc nãy mình có giới thiệu các bạn là cần phải cài ở cái Laragon. Tải xuống thì các bạn cứ click next tiếp theo thôi. Để mình bật Laragon lên thì Node.js nó mới hoạt động được. Đây nó báo là Laragon đang chạy, đúng không? Laragon đang chạy. CMD, để mình dùng là CMD nhé. Run administrator thì dùng là Node-JS thì nó không hiện, tức là nó có JS rồi.
Laragon nó đang chạy đúng không? Thì mình phải tắt nó đi. Laragon nó đang chạy này. Ok. Ôi, nó lại. What? Tình trạng này. Để mình cài lại nhá. Nó cứ chạy thì mình sẽ gỡ nó ra. Bắt đầu cài lại Dragon. Xóa cái thư mục cũ của nó đi, hoặc là cái đè của nó cũng được. Thì mình có tải xuống từ cái file Laragon ở trang chủ đấy rồi. Và các bạn cứ tiến hành run ở administrator cho mình. Gắn next. Ở đây mình cài được ở đây. Nó sẽ ghi đè lên cái đấy. Quá trình này diễn ra trong vòng vài phút, các bạn có thể chờ nhé. Lên xong thì mình có thể bật lên cho bạn xem. Sau khi một cài Laragon lên, chúng ta sẽ bật nó và kiểm tra một dòng lệnh Node.js trừ v để kiểm tra version của nó. Nếu mà các bạn có thể tải trực tiếp của Node.js trên trang chủ của nó thì nó cũng ok, nhưng mà lúc mà thay đổi cái phiên bản cũ hơn của các dev thì các bạn phải hạ cái Node.js xuống, nó không tương thích với npm của họ. Thay vì đấy thì các bạn sử dụng cái Docker chẳng hạn. Docker thì chưa, các bạn không cần quan tâm đến trong cái bài học này. Là chúng ta run lên và start thì nó đã ok rồi, nó ghi đè lên thì chúng ta sẽ mở lên bằng terminal và kiểm tra cái version node chúng ta đã cài của Laragon. Node ở đây mình dùng là phiên bản 22.2.0 và npm ở đây là 10 npm 10.9.0 đúng không? npm trừ v 10.9.0 thì ok, đã cài xong rồi. Thì các bạn sẽ kiểm tra trong cái folder đấy. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cài một cái công cụ là Angular CLI bằng một câu lệnh là npm install trừ g, viết tắt của global ấy, toàn cầu của Pháp, a cộng Angular CLI để nó tải xuống cái công cụ và cài đặt tự động Angular CLI cho chúng ta, giao diện dòng lệnh của Angular. Quá trình này có thể diễn ra trong vòng 30 giây chẳng hạn, tùy từng máy, cấu hình của bạn và tốc độ mạng. Ok, đã thay đổi 253 cái gói trong vòng 22 giây và 49 gói đã được tìm thấy. Kiểm tra cái Angular của chúng ta đã cài đặt thành công hay chưa bằng câu lệnh là ng version. Cái phiên bản của chúng ta đã cài đặt thành công chưa bằng cái phiên bản Angular của chúng ta là phiên bản nào. Đây thì đấy là Angular CLI 20.0.5, phiên bản Node là 22.2.0, gói là npm, các gói 10.9.0 và hệ điều hành là Win 64 bit, hệ điều hành Wi-Fi 64 bit. Nó gồm các cái core đơn giản như thế này, chỉ đọc thôi. Ok, sau khi mà có cái Angular đầu tiên rồi thì chúng ta sẽ tạo dự án Angular đầu tiên bằng một cái câu lệnh là ng new hello Angular build shop global build shop đúng không? Ng new global hello Angular global build shop là tên dự án của chúng ta. Nhấn enter. Nó sẽ tải tất cả các gói. Nó yêu cầu mình là có grid rồi. Ok, nhấn Z cho mình. CSS mình dùng CSS, nhấn CSS có energy tại trước. Ok, nó sẽ cài đặt các cái gói phụ thuộc vào đấy của folder thư mục. Folder thư mục đấy nó sẽ nằm trong cái WW của Laragon chúng ta vừa đấy, bằng cái folder Hello Angular Global Build Shop này, gồm các cái thư mục VS Code, Public, suộc và các cái file liên quan đã được cài đặt sẵn.
Ok, sau khi xong chúng ta sẽ đã được cài đặt xong thì chúng ta sẽ vào cái folder đấy. Cd cái thằng này, đây là cái folder chúng ta vừa tạo ở trong cái này, và chúng ta sẽ cd đấy, cd tức là đi vào cd đấy. Ok, kiểm tra file và mở cái code code chấm của chúng ta lên. Ok, thì đây là cái cấu trúc folder của dự án Angular đầu tiên. Thì mình sẽ giải thích cái VS Code này. Cái VS Code này nó sẽ là cái cấu hình riêng dành cho Visual Story Code, nếu mà nó có ấy thì nó sẽ cấu hình riêng. Còn folder node module này thì nó chứa tất cả các thư viện, các cái gói phụ thuộc đã cài đặt ở trong này. Ví dụ là khi mà các bạn cài đặt cái bootstrap chẳng hạn thì nó có trong này bằng một cái file rất nhiều. Và cái thư mục public là chứa các cái icon mặc định của thằng Angular này. Còn cái folder thuộc này là cái folder chính mà chúng ta sẽ thường làm việc. Nó có app là component và một cái file index.html đầu tiên, và nó có cái base của HRIF. Đường chắn bắt buộc nó phải có cái base này, và nó có cái upload là từ của cái app này đi vào. Thì cái thư mục app này là chứa các cái component và các cái module, có các cái service code lõi mà chúng ta cần phải tạo. Còn cái thư mục app router này là nó dành cho việc là chúng ta sẽ thêm các cái đường dẫn về cấu hình routing chẳng hạn. Và khi mà có một cái hình ảnh thì chúng ta sẽ tạo một cái thư mục asset, ở đây có các cái hình ảnh, các cái phông chữ liên quan để tạo thêm. Và style sẽ là thư mục style chính cho cái index này. Cái thư mục editor config này nó là cấu hình định dạng code cho các cái trình soạn thảo đấy, cấu hình định dạng code đấy. Còn git inori này là nó sẽ là danh sách các cái file bỏ qua, các file và thư mục bỏ qua, để mà khi mà git đẩy lên git nó sẽ bỏ qua cái này. Còn AngularJSON này là một cái file cấu hình chính của Angular, nó chứa các cái dự án bên trong của chúng ta. Đây. Còn cái package log.json này nó là ghi lại cái phiên bản chính xác mà cái gói chúng ta đã cài từ cái thư mục package.json này. Cái package.json này là nó chứa thông tin vào cái dự án và danh sách các cái gói phụ thuộc và các cái script của npm start này, npm bui này, hay là ng bui chẳng hạn, ng bui what config development này, ng test này. Còn readme.md là file thông tin dự án cấu hình của chúng ta. Viết tsconfig app ở đây là một cái cấu hình TypeScript riêng cho cái ứng dụng của nó. Còn tsconfig này là một cái cấu hình gốc của TypeScript cho toàn bộ cái không gian làm việc của chúng ta. Còn tsconfig spec là có cái cấu hình TypeScript riêng cho việc kiểm thử ấy. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bui lên bằng một cái câu lệnh của nó bằng ng server. Mình sẽ viết trong này ng server virtual. Từ O là của open này, no global. Ok, sau khi mà chạy xong thì nó sẽ tự động mở. Đây là một cái ứng dụng đầu tiên của chúng ta đã chạy thành công, là Hello Angular Global Workshop. Chúng ta có thể đổi nó ở trong này, HTTP bằng một cái ví dụ như là div. Xin chào. Thì
Chúng ta sẽ chạy lại nó để xem nó thay đổi cái gì. Lúc có hot là 4.200 thì đây nó là sẽ hiện cái chữ xin chào. Ok, vậy là chúng ta đã học xong cái khóa học đầu tiên về giới thiệu và cái đặt môi trường, chỉnh sửa cái bui và chạy cái ứng dụng đầu tiên của Angular. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn học tốt và đừng quên like, share video này nếu như các bạn thấy hữu ích.